Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay mình sẽ làm món bánh rán nhân đỗ. Nhà mình thì còn thừa một ít đường bột từ hôm mùng 3 tháng 3. Thì là muốn hướng dẫn anh em làm bánh. Ở đây thì mình có đỗ này, bột làm bánh trôi từ mùng 3 tháng 3 thừa đấy, như mình đã nói. Còn đây là đường. Nguyên liệu thì chỉ có thế thôi. Đầu tiên là chúng ta sẽ làm nhân trước nhá. Nhân chúng ta sẽ nấu đường. Để làm nhân thì đầu tiên là chúng ta cho nước vào nồi. Rồi cứ cho đây. Rồi, bếp ga đã được bật sẵn rồi đấy. Bếp ga đã cháy. Bây giờ chúng ta cho đường để đun cho nó tan đường ra, xong rồi chúng ta mới đổ đỗ vào. Về độ ngọt thì các bạn có thể ăn ngọt bao nhiêu thì cho bấy nhiêu vậy. Khuấy đều để cho đường nó tan ra. Mùng 3 tháng 3 là mình đã cố gắng nghiền thừa bột để có cơ hội làm bánh này. Ngọt vậy cơ à? Nhưng mà nhà mình có thói quen ăn ngọt rồi. Có thói quen ăn ngọt đấy. Sau khi đường nó tan hết thì chúng ta sẽ đổ đỗ vào. Lấy cái thìa mới cho nó sạch được. Nhưng bỏ sót này. Thôi cứ đổ vào đi. Chúng ta sẽ nấu đến bao giờ cho nó sền sệt và cái đỗ nó phải chín bở ra. Như thế này là chúng ta có thể bắt đầu gói bánh được rồi. Sau khi đỗ đã nguội thì chúng ta vớt ra, xúc vào một cái đĩa và chúng ta nặn thành đây là quá trình nặn. Nặn rất là dễ. Sau khi nặn xong thì chúng ta sẽ rắc thêm một ít vừng lên. Rồi, trông cái bánh của chúng ta nó rất là ngon nào. Mình đã nặn được 5 cái và bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang dán bánh. Đợi mưa nóng thì chúng ta sẽ thả bánh vào. Ôi, bánh nhìn chuyên nghiệp và đẹp ấy chứ nhỉ. Rồi, thả bánh vào thôi. Xong rồi, ngon chưa? Nhân đậu xanh. Nhân đậu xanh. Bánh rán. Dọn dính ở chảo à?
nó sẽ phồng ấy. Nó sẽ phồng sẽ là 5 cái là một lượt là vừa. Đối lượng mồ hôi nhám màu nó khỏe. Sau 3 phút quá là vàng ngon, mình rất là rồi nhỉ. Thích ăn vàng này hay là vàng hơn đây? Cái này cho ra được rồi này, nó ráo mỡ rồi đã. Rồi cho ra đi. Chả sao rồi. Cứ ra. Ui, đây vẫn là người. Ngon như ở chợ luôn. Ở chợ nó là bằng mỡ không chất lượng như của mình. Entertain. Đây là thành quả của chúng ta đây. Trông cũng ngon chứ. Cắt đôi xem sao. Nhìn ngon. Vừa mới dán xong, độ phồng của nó khá là cao. Độ ngon chưa? Sợ ơi, rồi thế thôi. Vậy là chúng ta đã hoàn thành món bánh ngon, nóng hơi hổi. Ngon. Định đã lại ăn sáng mà nó gần trưa mất rồi. Ngon. Xin chào các bạn nhé.